Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu người đồng hành quen thuộc với tôi trong bản tin hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh Hoàng ạ. Vâng, xin chào Nga và chào toàn thể quý vị khán giả. Quý vị thân mến, hôm nay là ngày giao dịch đầu tiên của Xuân Nhâm Dần 2022 và trước tiên thì chúng tôi xin kính chúc toàn thể quý nhà đầu tư một năm mới gặp nhiều may mắn và an khang thịnh vượng. Vâng, thưa anh Hoàng, năm mới rồi thì chúng ta bỏ qua hết chuyện vui buồn của năm cũ và chúng ta có thể hướng tới một năm 2022 với nhiều thời cơ mới và nhiều khởi sắc mới. Vậy thì không biết là trong ngày đầu xuân này thì phòng phân tích có gì mới để có thể nói với các nhà đầu tư không ạ? Vâng, thì cá nhân mình cho rằng thị trường chứng khoán giao dịch trong bao nhiêu năm qua thì mỗi ngày đều là một ngày mới và có rất nhiều điều đáng để nói. Thậm chí rằng có rất nhiều ngày mà thị trường chứng khoán đã mang lại rất là nhiều cảm xúc cho các nhà đầu tư. Tuy nhiên thì nhân dịp đầu năm mới, phòng phân tích của chúng tôi cũng tiến hành thống kê diễn biến thị trường chứng khoán trong 5 ngày giao dịch đầu tiên của năm mới trong vòng 10 năm qua và coi như đó là một cái điều mới mà chúng tôi muốn nói với các nhà đầu tư trong cái dịp này. Như vậy thì trong 10 năm qua, VN-Index đã tăng điểm trong 8 năm và chỉ giảm trong 2 năm thôi. Đặc biệt là năm 2020, VN-Index đã giảm tới 6,6% do đây là năm đầu tiên mà dịch Covid-19 xuất hiện trên thế giới. Như vậy thì có thể nói rằng trong 10 năm qua, VN-Index chủ yếu là tăng điểm và tăng trung bình là 1,7% trong 5 ngày giao dịch đầu tiên của năm mới. Và hy vọng rằng đây sẽ là món quà lì xì có ý nghĩa cho các nhà đầu tư trong cái dịp năm mới này. Dạ vâng, và trong những ngày đầu xuân thì chắc hẳn là bản thân mỗi chúng ta ai cũng muốn có một chút gì đó để lì xì cho chính bản thân mình phải không anh? Và nếu là cổ phiếu nào đang có lãi thì chúng ta có thể chốt một phần lãi, còn cổ phiếu nào vẫn còn đang lỗ thì chắc chắn là chúng ta đã chấp nhận là cầm lỗ qua Tết rồi thì cũng không có lý do gì để mà bán lỗ trong những ngày đầu năm này phải không anh? Và có một câu hỏi mà phòng marketing nhận được rất nhiều sự chú ý từ các nhà đầu tư trong dịp nghỉ lễ, đó chính là về triển vọng của thị trường chứng khoán trong năm Nhâm Dần 2022. Vậy thì không biết là với câu hỏi này thì anh Hoàng có thể chia sẻ quan điểm của phòng phân tích về câu hỏi này được không ạ? Chúng tôi thì vẫn giữ quan điểm như trong những bản tin trước đây, đó là thị trường chứng khoán sẽ vẫn trong xu hướng tăng điểm và tích cực trong nửa đầu năm nhờ xu hướng lãi suất thấp, tiếp tục đẩy mạnh tăng trưởng tín dụng để kích thích nền kinh tế trong giai đoạn hậu Covid-19. Tuy nhiên thì theo chúng tôi, VN-Index sẽ gặp khó và trong xu hướng giảm điểm trong nửa sau của năm do lãi suất sẽ có xu hướng tăng lên trong giai đoạn sau đó. Ngoài ra thì ngân hàng nhà nước cũng sẽ thắt chặt dần tăng trưởng tín dụng để kiểm soát lạm phát. Theo chúng tôi thì cái ngưỡng kỳ vọng cho VN-Index trong vòng khoảng tầm từ 5 đến 6 tháng tới là khoảng từ 1.600 đến 1.700 điểm. Ngoài ra thì thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn là một thị trường cận biên với cái tỷ lệ nhà đầu tư cá nhân đang ngày càng lớn dần trong 2 năm qua. Do đó thì cái mức biến động của thị trường chứng khoán Việt Nam trong những năm trở lại đây đang ngày càng lớn hơn. Lúc tăng thì tăng rất là mạnh, tuy nhiên thì lúc giảm cũng giảm vô cùng sâu. Do đó thì theo chúng tôi, nhà đầu tư nên chú trọng hơn vào các cái biện pháp quản trị rủi ro để có thể giữ được thành quả của mình khi mà thị trường vào xu hướng giảm điểm. Dạ vâng, và nếu như là những nhận định của anh là đúng thì nhà đầu tư vẫn còn khoảng nửa năm để tìm kiếm lợi nhuận trên thị trường đúng không ạ? Vậy thì anh có thể đưa ra một vài nhóm ngành triển vọng tốt cho các nhà đầu tư trong năm 2022 được không anh? Về nhóm ngành thì theo chúng tôi cũng có nhiều phương pháp để lựa chọn ra các nhóm ngành tốt cho mục tiêu đầu tư. Các ví dụ phải kể đến, ví dụ như là phương pháp sector rotation theo top down hay là phương pháp bottom up, hoặc là lựa chọn nhóm ngành dựa trên các cái investment catalyst riêng biệt của thị trường theo từng thời điểm nhất định. Tuy nhiên thì là một người phân tích cơ bản, cái gốc trong việc lựa chọn cổ phiếu của chúng tôi thì vẫn đến từ kết quả kinh doanh và tăng trưởng lợi nhuận của doanh nghiệp. Và trong nội dung của buổi ngày hôm nay thì chúng tôi xin chia sẻ với các nhà đầu tư khía cạnh sector rotation theo phương pháp là top down. Theo đánh giá của chúng tôi thì nền kinh tế của hầu hết các nước trên thế giới thì đang ở vào giai đoạn hưng thịnh rồi, khi mà đa phần các nước thì đang bắt đầu tăng lãi suất để mà kiềm chế lạm phát. Ở Việt Nam thì tuy rằng chúng ta vẫn đang ở trong quá trình hồi phục do cái dịch Covid-19 đến với chúng ta khá là chậm hơn so với các nước khác. Tuy nhiên thì cái sự chuyển dịch từ giai đoạn hồi phục sang hưng thịnh ở Việt Nam cũng sẽ rất là nhanh do có sự thay đổi về chính sách tiền tệ. Do đó thì chúng tôi vẫn đánh giá rằng thị trường chứng khoán Việt Nam đang phản ứng ở giai đoạn hưng thịnh của nền kinh tế. Và theo thống kê của thị trường chứng khoán Mỹ trong vòng 50 năm qua thì các ngành có mức tăng giá tốt nhất trong giai đoạn hưng thịnh là công nghệ với các cổ phiếu là FPT, năng lượng với các cổ phiếu là PVD, PVS, gas và BSR, ngành công nghiệp với các ngành nhỏ là xây dựng với cổ phiếu CTD và Hòa Bình, ngành cảng biển với cổ phiếu là Zimandev và VSC,
ngành nhựa với cổ phiếu BMP và Nhựa Tiền Phong, hay ngành vận tải với cổ phiếu là PVT. Vâng, theo như bảng trên thì ngành tài chính có mức tăng giá là 15%, cũng tương đối hấp dẫn. Vậy thì không biết là anh Hoàng đánh giá như thế nào về nhóm ngành tài chính ạ? Ngành tài chính ở Việt Nam thì có 3 nhóm ngành nhỏ là ngân hàng, chứng khoán và bất động sản. Nói trước về dòng bất động sản đi, thì dòng bất động sản cũng có 2 nhóm ngành nhỏ là bất động sản nhà ở và bất động sản khu công nghiệp. Trước hết với dòng bất động sản nhà ở thì theo đánh giá của chúng tôi thì đã qua cái giai đoạn tăng giá rồi. Trước cái giai đoạn sụt giảm hiện nay thì giá cổ phiếu bất động sản đã tăng từ 2 đến 4 lần rồi, và hiện tại thì đang ở trong quá trình phân phối. Tất nhiên là quá trình phân phối diễn ra mạnh hay yếu thì nó còn phụ thuộc vào từng cổ phiếu. Tuy nhiên thì theo đánh giá của chúng tôi, giá cổ phiếu bất động sản trong ngắn hạn sẽ rất khó để vượt lại cái vùng đỉnh cũ. Nếu nhà đầu tư tham gia chiết đinh theo diện là chiết đinh T cộng để đón cái sóng hồi thì theo đánh giá của chúng tôi là rủi ro cũng rất lớn, và cái thời gian để mà nhóm bất động sản tích lũy trở lại và có thể tăng điểm thường là kéo dài ít nhất là 6 tháng. Thứ hai là với dòng bất động sản khu công nghiệp, với các cổ phiếu như là Kinh Bắc, ITA, GVR, Phước Hòa hay là BCM thì đa phần là giá cổ phiếu vẫn còn chưa tăng quá nóng. Và theo chúng tôi thì nhà đầu tư vẫn có thể tiếp tục mua vào được dựa trên kỳ vọng là dòng vốn FDI năm nay sẽ tăng mạnh trở lại sau đại dịch Covid-19. Tiếp theo là nhóm ngành ngân hàng với triển vọng khá là tích cực cho năm 2022 với mức tăng trưởng lợi nhuận đâu đó vào khoảng tầm 20 đến 30% tùy ngân hàng. Ngoài ra thì đa phần cổ phiếu ngân hàng đã tích lũy trong một cái giai đoạn khá là dài trên 6 tháng rồi. Mặc dù là nhiều cổ phiếu ngân hàng đã tăng giá khá là tốt trong khoảng tầm từ 2 đến 3 tuần gần đây. Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn đánh giá rằng điều chỉnh là cơ hội để mua vào. Sóng một ngành thường sẽ không thể nào kéo dài trong thời gian ngắn chỉ từ 2 đến 3 tuần được. Tiếp theo là nhóm chứng khoán thì giá của các cổ phiếu chứng khoán thì đợt này đã giảm khá là sâu rồi. Tuy nhiên thì lợi nhuận kỳ vọng cho năm 2022 vẫn khá là tốt. Do đó thì đứng trên góc độ cơ bản thì chúng tôi cho rằng mua vào các cổ phiếu chứng khoán ở thời điểm hiện tại là được. Tuy nhiên thì nhà đầu tư nên bán ra ở cái vùng gần đỉnh cũ, bởi vì giá của các cổ phiếu chứng khoán sẽ khó có thể vượt được vùng đỉnh cũ, bởi vì dù sao thì cái đỉnh tăng trưởng của các công ty chứng khoán đã nằm ở trong năm 2021 rồi. Dạ vâng, và còn một câu hỏi cuối cùng ạ. Và theo anh thì ngoài các cơ hội mà chúng ta vừa kể trên ra thì liệu rằng chúng ta có một cơ hội đầu tư nào khác cho các nhà đầu tư không ạ? Vâng, ngoài ra thì cũng có một vài các cái cơ hội đầu tư mang tính chất là cá biệt của nền kinh tế Việt Nam, mà theo chúng tôi có 2 cái cơ hội đầu tư chính. Thứ nhất là sự hồi phục nhanh chóng và khá là vững chắc của ngành hàng không. Hiện tại thì chúng ta đã thí điểm để đón khách quốc tế rồi, và với tốc độ này thì theo chúng tôi cái ngày mà Việt Nam mở cửa hoàn toàn với du lịch quốc tế chắc là cũng không còn xa nữa. Bản thân chúng tôi dùng từ nhanh chóng và vững chắc trong trường hợp này, bởi vì chúng ta hiện tại cũng không còn lo lắng là vừa mở cửa lại vừa lo sợ sẽ bị phong tỏa hay là sẽ bị dừng dịch vụ trong ngắn hạn nữa. Chính sách sống chung với Covid hiện đã được sự đồng thuận khá là cao từ cả chính phủ và người dân rồi. Các cổ phiếu được hưởng lợi sẽ là ngành hàng không, ngành du lịch và các cái cổ phiếu liên quan. Ví dụ như là HVN, VGC, ACV hay là SCS. Trong đó thì chúng tôi đánh giá cao hơn cổ phiếu HVN của công ty Vietnam Airlines do hiện tại đã nhận được rất nhiều sự hỗ trợ từ phía chính phủ. Cơ hội đầu tư thứ hai đó là lạm phát tại các nước Mỹ và châu Âu hiện tại đang tăng rất là cao, và do đó thì các cái ngành xuất khẩu sang các nước này như là dệt may hay là cá tra thì sẽ được hưởng lợi nhờ giá bán tăng mạnh. Các cổ phiếu yêu thích của chúng tôi là Vĩnh Hoàn và TCM. Sau đây thì chúng tôi xin tổng hợp lại các cái cơ hội đầu tư theo đánh giá của phòng phân tích cho năm 2022 như sau. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần đầu tiên của Xuân Nhâm Dần 2022. Và năm nay thì cũng là năm 2022, có thể nói là toàn số 2. Nên về mặt phong thủy thì chúng tôi cũng kính chúc quý nhà đầu tư có thể x2 được tài khoản trong năm nay. Và bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.